Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh bao của người Hoa có rất là nhiều loại. Thì hôm nay Diễm chia sẻ thêm một món bánh bao mới có tên gọi là tiểu long bao. Cái bánh này thì nó nhỏ thôi và vỏ bánh làm rất là đơn giản, chỉ là bột mì. Nhưng phần nhân bánh thì rất là đặc biệt. Khi mà mình ăn nóng, lúc mà mình tách cái vỏ bánh ra thì ở trong chảy ra cái nước súp, nước hầm xương, vừa ngọt vừa thơm. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món tiểu long bao này với Diễm nha. Mình đi chuẩn bị nước hầm xương trước. Diễm có ở đây là sườn sụn non nha. Mình có xương heo loại nào cũng được hết. Diễm mua cái sườn sụn non này thì Diễm thấy rất là dễ. Sườn mình mua về, mình khoan rửa cái đã. Bây giờ mình sẽ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ. Công thức này thì mình cần 500g sườn nha. Bắt một cái nồi lên bếp, Diễm cho vào đây 1 lít nước để mình làm sạch cái xương này mà nó vẫn giữ được cái chất dinh dưỡng trong xương. Mình thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối là 3g, rồi mình nấu cho nước sôi. Khi nước sôi thì mình sẽ cho xương vào và mình trần sơ qua. Đảo đều ha, mình thấy nước sôi trở lại là mình nhắc khỏi bếp liền. Như mình thấy ở đây, cái nước xương nó không có được trong lắm ha. Làm cách này thì mình nấu nước lèo rồi đó, cũng giúp cho nước lèo mình trong rất là ngon. Đổ ra một cái rổ, rồi mình rửa lại nha. Mình rửa cho nó sạch những cái cặn dơ đó. Rồi mình để cho ráo nước. Lấy một cái nồi, mình sẽ hầm cái nước hầm xương này. Diễm cho vào 1 củ hành tây. Mình cắt đôi ra nha. 10g gừng, Diễm cũng cắt ra thành từng lát. 500g xương thì Diễm xài là 1 lít nước. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi nước này lên bếp, mình nấu cho nó sôi sủi tăm. Nhiệt độ sôi của nước thì nó khoảng 80 độ C là được. Thì mình mới lấy xương hồi nãy mình đã trần và mình rửa sạch mình cho vào. Diễm nêm thêm vào 1 muỗng cà phê muối là 6g. Rồi bây giờ mình hớt bọt cho sạch nha. Sau khi hớt bọt sạch rồi thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ và mình đậy nắp, mình nấu trong thời gian là 60 phút. Mình cứ để nước nó sôi nhẹ như vậy nha. Sau 60 phút mở ra, mình thấy mình đã được cái nồi nước hầm xương rất là thơm nè và trong nữa. Phần xương sụn này thì Diễm thấy Diễm hầm 60 phút là vừa chín ngon, không quá mềm mà cũng không quá dai. Diễm nêm thêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm gà là 4g. Mình khuấy cho đều và mình đợi nó sôi thêm 1 phút nữa là mình nhắc khỏi bếp. Diễm vớt củ hành và gừng ra khỏi cái nồi nước hầm xương này luôn. Bây giờ mình đi làm cái phần nước để mình cho vào trong nhân bánh. Diễm cho vào đây khoảng 1 lít nước lạnh nha. Nước thiệt là lạnh luôn á, nước lấy từ trong tủ lạnh ra. Và ở đây Diễm có gelatin, cái hiệu này Diễm dùng thì Diễm thấy rất là ngon. Và với công thức này mình dùng 3 lá gelatin. Nếu mà mình không có gelatin lá thì mình cân 3g bột, thì 3g bột mình phải cho khoảng 2 muỗng canh nước vào, mình khuấy đều, sau đó mình hấp cách thủy cho nó tan, rồi mình mới cho chung vào cái nước hầm xương. Diễm múc ra đây là 250ml nước hầm xương nha. Gelatin mình ngâm khoảng 5 phút đó, nó đã mềm thì mình vắt cho nó ráo nước, rồi mình cho liền vào trong cái nước hầm xương còn đang nóng. Mình khuấy đều nha. Nếu mà mình thấy cái gelatin nó chưa tan thì mình cứ bắt lên bếp, mình hâm cho cái nước này nó nóng thì gelatin nó sẽ tan. Bây giờ mình để cho cái nước hầm xương này nó nguội. Kiểm tra thấy nó đã nguội rồi thì mình cho vào trong tủ lạnh ít nhất là 4 tiếng ha, tốt nhất là mình nên để qua đêm. Tiếp theo Diễm đi làm cái nước gia vị để mình trộn chung với thịt. Diễm có 1 muỗng cà phê tiêu tứ xuyên. Thì cái tiêu này mình mua trong tiệm Á hoặc là tiệm Việt ha, cái gói nó như vậy. Thì cái mùi tiêu này nó thơm rất là đặc biệt. Mình nên có, còn nếu mà không có thì mình bỏ qua, nhưng mà sẽ làm cho cái nước hầm xương nó có cái vị khác. Diễm có thêm ở đây là 1 muỗng cà phê tiểu hồi hương và 1 cái hoa hồi, cái này to ha, nếu mà cái hoa hồi nhỏ hơn thì mình cho 2 cái. Và bây giờ mình bắt lên bếp đó, mình sẽ rang cho những cái nguyên liệu này nó thơm. Mình để lửa trung bình thôi nha, và mình đảo thiệt là đều. Cái này rang rất là nhanh, khi mà mình thấy có khói tỏa lên
Nhìn ở đây quay phim thì không thấy, nhưng mà ở ngoài nếu mà thấy khói tỏa lên thì mình nên nhắc khỏi bếp. Tại vì lúc này cái nồi nó đã nóng rồi đó, mình để lâu quá nó dễ bị cháy. Nhắc khỏi bếp thì Diễm tiếp tục Diễm đảo sơ tí xíu cho nó đều. Rồi bây giờ mình để ở đây cho nó nguội khoảng 5 phút. Sau 5 phút Diễm sẽ lấy cái nước hầm xương Diễm múc ra 200ml và mình cho vào trong những cái gia vị này. Rồi mình bắt lại cái nồi lên bếp, mình để cái lửa lớn nha, đợi cho nước nó sôi. Khi mà nó sôi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình hoặc cái lửa nhỏ cũng được. Mình giữ cho nước nó sôi nhẹ như vậy. Mình nấu trong khoảng thời gian là 5 phút. Sau 5 phút thì mình sẽ thấy nước nó có cái màu vàng nhạt và rất là thơm luôn. Vậy là mình đã nấu xong cái nước gia vị này rồi. Mình nhắc khỏi bếp và mình để cho thiệt là nguội nha. Tại vì nếu mà nước mà còn nóng đó, mình cho vào trong thịt nó không có còn tươi. Nhưng thịt của bánh tiểu long bao thì tùy mình thích Diễm có là 150g thịt bò xay và 100g thịt heo xay. Mình có thể dùng hoàn toàn thịt bò hoặc là hoàn toàn thịt heo luôn đều được. Nhưng mà có thịt bò thì nó sẽ giúp cho cái nhân nó dai hơn tí xíu. Mà nếu mà thịt bò không cho thịt heo thì cái nhân nó hơi khô. Và mình nên chọn thịt xay có lượng mỡ tí xíu sẽ ngon hơn. Cho thịt bò vào trong cái thau nè. Tiếp theo là thịt heo. Diễm nêm vào đây 2g muối là 1/3 muỗng cà phê. 5g đường là 1 muỗng cà phê. 4g bột nêm gà là 1 muỗng cà phê. Rồi mình lấy cái nước gia vị hồi nãy mình nấu đã để nguội đó, mình cân vào 60g hay là 60ml đều được. Nó sẽ còn dư lại tí xíu ha. Rồi bây giờ mình trộn cho cái nước này nó thấm đều vào trong thịt. Khi nó thấm đều rồi thì mình cứ quay thịt theo một chiều. Như vậy giúp cho thịt nó dai. Nếu mà mình thích cái nhân nó vừa có độ dai và độ giòn thì mình mang cái thịt này mình cất vào trong tủ đông đá khoảng 30 phút tới 1 tiếng. Sau đó mình lấy ra mình xay sơ thôi thì thịt nó sẽ kết dính và nó dẻo. Đó, mình trộn cho tới khi mình thấy nó dẻo như vậy. Diễm có thêm 100g hành lá. Thì mình có thể dùng cái đầu hành trắng không, Diễm thấy càng ngon hơn. Nhưng mà hôm nay Diễm hết rồi, Diễm chỉ có 2 cây hành bự này nên Diễm xài luôn cái phần xanh. Và mình cắt ra cho nó nhuyễn nha. Cắt nhuyễn xong thì mình bằm thêm tí xíu nữa. Tại vì nếu mà mình để nguyên như vậy lúc mà mình ăn thì Diễm thấy cái nó hơi bị dai. Đó, mình bằm như vậy là được. Rồi mình cho hết cái phần hành này vào trong chung với thịt luôn. Diễm có thêm ở đây là 10g gừng và mình bào ra cho thật là nhuyễn nha. Nếu mà mình không có đồ bào như Diễm thì mình cứ băm thôi. Và mình cho thêm 1 muỗng canh dầu mè. Nếu không có dầu mè thì mình bỏ qua, dầu mè thì giúp cho nó thơm hơn. 1 muỗng cà phê tiêu cho tiêu nhiều cho nó cay cay mới ngon. Cái nước hầm hôm qua mình đã cất vào trong tủ lạnh đó, nó đã đông lại như vậy rồi. Thì bây giờ mình lấy ra và mình cắt nhỏ. Thực ra nếu mà mình không có gelatin mình có thể nấu cái giò heo. Tại vì nấu cái gì mà có gân đồ nhiều thì nó cũng sẽ ra được cái nước khi mà mình cất tủ lạnh nó đông lại như vậy. Mình cắt nhỏ mình cắt như vậy để mình trộn vào trong nhân cho nó kết dính. Và khi mà mình nấu thì nó sẽ tan ra được cái phần nước súp nước hầm xương trong bánh. Rồi đeo bao tay vào, hoặc là mình trộn bằng đũa cũng được. Thiệt là đều và nhanh nha. Mình đeo bao tay mình trộn thì mình nên trộn nhanh, tại nếu lâu quá thì gelatin nó cũng dễ tan. Rồi mình bọc kín lại và mình để vào trong tủ lạnh, đợi tới khi nào mà bắt bánh thì mình lấy ra. Bây giờ Diễm đi làm bột. Công thức vỏ này thì mình cần 200g bột. Diễm dùng ở đây là bột bánh bao, cái hiệu là của Thái Lan. Nếu mà không có thì mình có thể sử dụng bột mì số 8. Nhưng mà cái vỏ bánh này Diễm làm nhiều lần, Diễm thấy là mình nên xài bột bánh bao thì cái vỏ nó mới dai, nó ngon và nó mỏng nữa. Ở Na Uy mình cũng có thể dùng cái bột này, nhưng mà cái bột này thì nó sẽ dai hơn. Và lúc mà mình ăn có vẻ giống như nó hơi cứng hơn là mình dùng bột bánh bao. Diễm cho thêm vào đây 1/5 muỗng cà phê muối. Và nước trộn bột này mình cần cái nước ấm. Vì vậy Diễm sẽ lấy 100ml nước lạnh nè. Rồi Diễm cho thêm vào 100ml nước sôi.
hoặc là nước nóng á, để cho được cái hỗn hợp nước ấm có cái nhiệt độ từ 50 cho tới 70 độ C là vừa. Rồi bây giờ mình cho vào trong bột, và cho vào trong bột á, mình chỉ cho 120 ml thôi nha, chứ mình không có cho hết cái phần nước này. Mình nên cân đi cho nó chính xác, cân thì 120 gram. Rồi bây giờ mình trộn cho bột nó kết dính lại. Bột này thì nhồi rất là dễ ha. Lúc đầu thì mình thấy nó hơi khô, nhưng mà mình cứ nhồi nè thì bắt đầu bột nó hút nước, nó sẽ dẻo, nó mềm. Sau khi mình thấy nó tạo thành khối và không còn bột khô nữa thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy bột lại, mình để cho bột nghỉ 15 phút. Nếu mà mình nhồi bằng máy thì mình nhồi luôn bằng máy khoảng 10 phút, không cần để cho bột nghỉ. Còn nhồi tay thì mình cần để cho bột nghỉ để mình nhồi bột nó được dễ dàng hơn. Bột sau khi nghỉ được 15 phút thì mình cứ nhồi ha, thời gian khoảng 3 cho tới 5 phút. Mình càng nhồi thì cái vỏ bánh nó sẽ càng dai. Mình nhồi thì mình thấy bột nó cũng không có mịn đâu, nhưng mà mình nên nhồi, tại vì em thấy nhồi ít thì lúc mà mình hấp cái bánh nó dễ bị nứt đó. Sau khoảng 4 phút thì mình thấy khối bột nó như vậy, không mịn nhưng mà mềm và dẻo ha. Rồi mình tiếp tục, mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại cho kín và mình để cho bột nghỉ ít nhất là 60 phút. Bột này mình có thể nhồi sẵn xong rồi mình bọc kín mình cất vào trong tủ lạnh, khi nào làm mình lấy ra mình làm cũng được. Cái này là bột Diễm để nghỉ được 60 phút nè. Rồi bây giờ mình chia cái miếng bột này ra làm 2 phần bằng nhau. Đó, Diễm cắt đôi nó ra. Cái phần này nè, mình để ra mình đợi tí xíu thì mình cũng nên bọc lại tránh cho nó bị khô. Rồi bây giờ mình sẽ ve cái viên bột ra cho nó dài. Làm sao cho nó dài và nó đều ha. Cái chiều dài thì Diễm có đo rồi, Diễm thấy là 20 cm rất là chuẩn. Đó, mình chỉnh cho phần đầu và phần giữa nó phải bằng nhau luôn để mình chia bột cho nó dễ, mình không cần phải cân. 20 cm nha. Rồi cái miếng bột 20 cm này mình chia ra làm 12 phần bằng nhau. Thì mỗi cái phần bột này nó khoảng từ 12 cho tới 13 gram. Mình không có nên làm nhiều hơn, tại vì em thấy nhiều hơn cái bánh nó to và cái vỏ bột nó cũng dày thì ăn rất là ngán. Mình chia bột hết một lượt luôn ha. Và mình không cần phải ve cho bột nó tròn gì hết, mình cắt xong ra mình cứ để như vậy. Mình xếp ra một cái dĩa và mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy bột lại tránh cho bột nó bị khô. Rồi mình lấy miếng bột mà mình cắt đầu tiên mình ra mình gói bánh luôn. Lấy một tí xíu bột áo tức là cái bột mì mình dùng làm bánh bao này luôn đó. Mình ấn cái viên bột dẹp nè. Bột thì nó hơi mềm, vì vậy nếu mà mình thấy nó dính quá thì mình cứ thoa bột áo thôi. Rồi mình cán ra cho nó tròn. Cái đường kính thì nó khoảng 7-8 cm là được. Sau đó mình sẽ cán những cái cạnh nó cho nó mỏng hơn. Như vậy thì lúc mà mình diếp cái mấy bánh bao lại mình ăn nó không có bị một cục bột nhiều quá. Mình cố gắng mình cán cho mỏng, tại vì mình cán xong mình cầm cái miếng bột lên thì nó sẽ co lại tí xíu là Diễm thấy vừa đủ. Cái đường kính của miếng bột thì nó 11 cho tới 12 cm là vừa. Cầm miếng bột lên để Diễm quay gần cho mình xem. Đó, nó phải mỏng như vậy nha. Tại vì nếu mà nó dày quá đó thì mình ăn rất là ngán. Và nếu mà mình dùng không phải bột bánh bao thì Diễm thấy mình khó cán cho nó mỏng như vậy hơn. Mình lấy nhân là 25 gram, mình cho vào giữa của miếng bột. Và như mình thấy ở đây nó sẽ có một cái khoảng nha. Như vậy thì gói bánh rất là dễ. Rồi mình xếp lại thôi. Mình cứ xem Diễm làm ha. Mình để nhân vừa đủ thì mình xếp lại dễ lắm. Sau khi xếp gần xong rồi nè thì bắt đầu mình diếp lại. Và mình túm cái ở trên rồi mình xoay cái miếng bột nè. Như vậy cho bột nó được kết dính với nhau. Và cái phần bột dư ở bên trên này nè, Diễm bỏ đi. Tại vì mình để đây mình ăn cái cục bột không rất là ngán. Vậy là mình tạo hình xong rồi. Và bánh này thì Diễm thấy mình ăn tới đâu thì mình hấp tới đó nó mới ngon. Và mình để nên có một cái khoảng trống tại vì khi mà mình hấp bánh nó sẽ nở thêm ra nữa. Nước sôi mình cho sửng bánh vào mình hấp.
Diễm để lửa trung bình, bếp có 9 số thì Diễm đổi số 7 và mình hấp trong khoảng thời gian là 8 phút. Với cái vỏ bánh là khoảng 13 gram và cái nhân là 25 gram thì Diễm thấy nó vừa chín ngon. Vừa mở ra thì mình thấy cái bột nó hơi đục, nhưng mà mình nhắc khỏi bếp thì mình thấy vỏ bánh nó sẽ trong trở lại. Và cái thời gian hấp bánh á, Diễm thấy cũng ảnh hưởng tới cái lượng nước súp còn trong bánh. Vì vậy á, mình không có nên hấp lâu quá ha. Nếu mà mình mở bánh ra mà mình thấy không còn cái nước súp là do mình hấp quá lâu. Cầm lên thì cái bánh nó rất là mềm. Và để Diễm tách ra cho mình xem thử. Bánh bao này khi ăn á, thì mình tách cái vỏ bánh ra, rồi mình húp cái phần nước súp trước, rồi mình mới ăn cái bánh sau. Nước súp thì nó vừa thơm và nó ngọt rất là thanh. Diễm thấy Diễm nêm cái gia vị này rất là vừa rồi. Vì vậy khi ăn á, mình chỉ cần cho thêm tí xíu ớt sa tế vào nữa là ngon. Diễm dùng cái hiệu này là ớt sa tế á, để mình cho vào trong phở mình ăn. Bánh này á, hấp xong là mình ăn liền, tại mình để nguội thì cái nước hầm xương nó rút vào lại trong nhân thịt. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.